Chào các bạn nhé. Hôm nay mình so sánh giữa hai cái ấm pha cà phê Mocha Pot chính hãng và ấm pha cà phê Mocha Pot hàng giá rẻ này. Hai ấm này mình mua ở trên Lazada. Ấm này có giá khoảng 850, còn ấm này khoảng 90.000. Có sự chênh lệch rất là lớn về giá cả. Trước hết về cấu tạo thì hai ấm này là cấu tạo giống nhau, về ngoại hình là cơ bản là giống nhau. Tuy nhiên đi vào chi tiết thì ấm chính hãng nó rất là sắc sảo, rất là tốt về độ hoàn thiện và chất lượng nhôm cũng rất là tốt. Ấm giá rẻ thì độ hoàn thiện nó không được tốt bằng, các góc cạnh còn cũng có các cái cơ nhôm chưa được làm phẳng, và trọng lượng thì ấm hàng giá rẻ thì nó nhẹ hơn, còn ấm này nặng đâm tay. Thành phần thì hai ấm đều giống nhau, đều có cái phần đổ nước vào, phèo cho cà phê vào, và đây là hai cái phần trên. Ấm chính hãng thì ở trên thân thì có ghi chữ Italia, ở phần phèo lọc thân trên cũng có ghi chữ Made in Italia, và có cái biểu tượng này, biểu tượng người đàn ông giơ một ngón tay lên. Còn ấm giá rẻ thì nó lại không có, ấm giá rẻ là không có gì hết, nó không có chữ hay là không có cái biểu tượng gì cả. Và có điểm khác nhau rất là căn bản của hai cái ấm đấy là cái ấm chính hãng á, là cái ván an toàn này là có tác dụng các bạn này. Cái ván an toàn này kéo ra có lỗ xó trong á, khi áp suất quá lớn mà không đẩy lên trên được thì nó sẽ thoát ở đấy. Còn cái ấm hàng giá rẻ thì cái ván an toàn này là không có tác dụng, nó chỉ định một cái ốc đồng ở đây để cho nó có thôi, chứ không có tác dụng đâu các bạn nhé. Nên khi sử dụng mình phải lưu ý đảm bảo an toàn. Và một điểm khác nhau làm cho chất lượng cà phê pha ra giữa hai ấm khác nhau, đấy là cái ấm hàng chính hãng thì cái lưỡi lọc phía trên này các cái lỗ rất là nhỏ, còn cái ấm hàng giá rẻ thì các cái lỗ này nó còn hơi to. Do đó khi pha cà phê là một số cái cành cà phê nó bị đẩy lên trên. Như các bạn biết thì đối với ấm Mocha Pot này thì khi xay cà phê chúng ta cần phải xay mịn, nhưng cái ấm hàng này giá rẻ này nếu mà xay mịn quá thì bị đẩy cành lên trên, còn khi xay thôi thì nó sẽ khắc phục được cái khuyết điểm đó, nhưng sẽ ảnh hưởng tới cái chất lượng cà phê pha ra. Về nguyên lý hoạt động thì hai cái ấm này có nguyên lý đấy là thẩm thấu ngược. Để giải thích nguyên lý hoạt động của ấm thì mình có vẽ cái sơ đồ này. Đây là cái phễu đấy các bạn này, đây là phễu lọc đấy, phễu lọc được đặt ở đây. Và khi chúng ta đặt ấm lên bếp đun, nước sôi, nước trong này sôi thì sẽ tạo bọt khí lên đây các bạn này. Khi khí nó tích tụ ở trên cái khoảng không này đạt cái áp suất lớn thì nó sẽ dồn nước chảy theo nó sẽ dồn nước đẩy qua cái phần đuôi của cái phễu này, đẩy ngược lên trên này và chảy qua đây. Khi nước được đẩy theo cái phễu này thấm vào bột cà phê thì chất cà phê nó sẽ được đẩy đi cùng nước và thoát ra ở trên này, đẩy qua cái vòi này, thấm vào bột cà phê và đẩy ngược lên trên này. Bây giờ mình sẽ pha cà phê cho các bạn xem cái cách pha đối với hai cái ấm này. Cho nước vào thì chúng ta nên cho ở dưới ván an toàn các bạn nhé.
để đảm bảo là an toàn khi sử dụng. Lỡ bị tắc thì không khí nó sẽ thoát ra ở van an toàn này. Nếu như chúng ta đổ nước đầy lên trên van an toàn thì không khí nó không thoát ra được, và như các bạn biết thì nước nó sẽ đẩy qua cái van này khó hơn là không khí, cho nên là cái tác dụng an toàn của nó sẽ không có. Và một phần nữa là chúng ta phải đổ thấp hơn dưới cái van an toàn này để chừa đến đây một lượng một khoảng không để tạo bọt khí là các bạn nhé. Giá rẻ này thì van an toàn nó cũng có tác dụng, nên chúng ta cũng phải đổ ở dưới này để tạo trên này có một cái khoảng không. Khi cho bột cà phê vào thì chúng ta cho một lượng vừa đủ và gạt băng đấy các bạn ạ. Nếu như cho ít quá thì khi pha thì nó sẽ đẩy một lượng bột cà phê mịn lên trên. Lý do là nếu như chúng ta cho ít quá, ví dụ như cho như thế này, nếu như chúng ta cho như thế này thì khi nước nó tràn lên đây thì nó sẽ đẩy một số cái bột lên. Còn khi mà chúng ta cho lượng vừa đủ, thì nước nóng đẩy lên đây nó sẽ bột cà phê nó sẽ nở ra và tạo thành đấy một cái thể tích chặt chặt một chút, là bột cà phê nó sẽ nằm hết ở chỗ này, nó không khó đẩy lên trên các bạn ạ. Nhưng khi chúng ta cho nhiều quá thì cũng không được. Nếu mà cho nhiều quá thì khi bột cà phê nở là sẽ có cái tình trạng bột cà phê nở, nó sẽ có cái tình trạng như thế này này, cho cái này bị mọp lên. Do bột cà phê nở làm thể tích ở trong cái phễu nó lớn, nó sẽ đẩy cái lưỡi nọc này tụt lên trên đấy. Các bạn thấy là đây là nó bị mọp lên như thế này này. Và nếu như mà chúng ta nén thì nó sẽ gây tắc phin và dẫn tới mất an toàn. Thì chúng ta cho như thế này là vừa này. Đối với cà phê hạt sấy ra thì sấy tức thì và pha tức thì nó sẽ nở rất là nhiều, nên chúng ta chỉ có cho từng này nó sẽ nở ra rất là lớn. Xong rồi chúng ta vặn vào. Có một điểm khác nhau giữa hai ấm này là cái tay cầm này đối với cái ấm chính hàng thì nó rất là đẹp với các bạn này, nó bầu bầu tròn tròn. Còn đối với cái ấm này thì cái tay cầm nó mảnh mảnh, nó vuông vuông một chút, cái cầm nó không được tốt, cầm nó không được ấm lắm. Và một điểm nữa đấy là khi chúng ta vặn vào á, đối với cái ấm chính hàng thì cái van an toàn này nó nằm ngay ở phía dưới cái tay cầm này. Còn đối với cái ấm giá rẻ thì nó nằm ở đây. Thế như nhà sản xuất họ không tính toán tới cái vị trí lắp cái ván an toàn giả này. Bây giờ mình sẽ đặt lên bếp. Hai ấm này thì sử dụng bếp ga hoặc bếp không ngoài các bạn nhé, hoặc bếp điện. Còn bếp từ thì không dùng được. Muốn sử dụng bếp từ thì các bạn phải mua cái ấm mà Mocaport ở biến thể khác. Nếu như không có thời gian thì các bạn nên bật bếp trước và bật ở công suất lớn nhất. Sau khoảng 2 phút thì chúng ta sẽ giảm về công suất 1100. Qua một thời gian sử dụng thì mình nhận thấy là chất lượng pha cà phê từ ấm Mocaport này nó ngon các bạn ạ. Nó ngon hơn hẳn so với pha phin và tiết kiệm được cái lượng bột cà phê. Ví dụ như cùng một cái lượng 20g bột cà phê thì chúng ta sẽ chiết xuất ra được khoảng 2,5 ly tới 3 ly cà phê. Nhưng đối với pha phin thì nó chỉ được 1 ly, hơn 1 ly một chút thôi. Và chất lượng cà phê pha ra bằng cái ấm Mocaport nó sẽ ngon hơn và đều nhau. Pha phin thì phụ thuộc nhiều vào điều kiện thời tiết, cái tay pha của từng lúc. Ngày hôm nay mình phá như thế này, nhưng ngày mai mình sẽ phá kiểu nó chất lượng nó không được như ngày hôm nay, hoặc là có thể ngon hơn. Phụ thuộc vào cái tay pha của từng người, cái cách pha của từng người. Nhưng đối với cái ấm này thì nó rất là ổn định. Nhiệt độ thì mình đặt cố định thôi. Ngày hôm trước đặt như thế nào, ngày hôm sau mình đặt như thế. Và
Lượng nước thì mình điều chỉnh phụ thuộc vào cái cách uống của mình. Nếu như mình muốn uống đặc thì mình cho lượng nước ít lại, còn như mà muốn uống loãng thì cho lượng nước đúng cái mức khuyến cáo của cái nhà sản xuất, đấy là thấp hơn ở dưới kia quán an toàn một chút. Đối với cái ấm chính hãng thì ở phía ngoài này thì không thấy, nhưng ở phía trong là có một cái gơ như thế này các bạn này, gơ ở phía trong thì mình đổ ngang cái mức nước đấy là vừa. Đấy. Là nhà sản xuất nó sẽ có cái khuyến cáo là đổ mức nước ở ngang cái gơ đấy, còn cái ấm này thì không có. Đây mình giảm về 1.100 đấy rồi này, là cà phê nó sẽ đầy lên. Bên này là ẩm chính hãng nhá, còn bên này là ẩm hàng giá rẻ, để các bạn nhìn như thế này phân biệt được rồi. Chất lượng nhôm nó khác nhau, bên này nhôm nó kiểu bạc bạc, nó thế nào á, ở bên này thì nó khác, nó dày thanh như thế này. Và lát nữa các bạn sẽ xem là nó đẩy cà phê lên nó cũng có khác nhau nhá. Cái ẩm chính hãng đẩy cà phê nó cũng bị văng, còn cái ẩm hàng giá rẻ thì nó hơi văng ra một chút. Đấy, tuy nhiên sự chênh lệch giữa giá cả và thương hiệu thì cùng đun một lúc, nhưng cái ấm này thì nó đã đẩy cà phê lên rồi, và các bạn thấy chưa, cà phê đẩy ra rất là đẹp. Để có bọt các bạn nhé. Bên này gần xong rồi, mà bên này thì cà phê chưa đẩy ra. Mình để mức lửa này là vừa đấy các bạn này, vì mình pha nhanh quá cũng không được. Nếu như pha nhanh thì một số bột cà phê mịn nó bị đẩy lên và cà phê nó chiết xuất không hết. Đây có sự khác nhau đấy các bạn ạ. Hai ấm này nó kích thước tương đương nhau. Bên này có to hơn một chút thôi, chủ yếu là to cái phần là phía trên, còn phía dưới nó gần bằng nhau. Đây, cà phê bên này là như thế. Khi nào nó sủi bọt lên thế này là đã hết nước đấy các bạn nhé. Nước nó đẩy lên hết rồi, còn không khí nó sẽ đẩy lên trên, là như thế này là bên này xong. Bên này xong rồi thì ở bên này bắt đầu mới cho ra kết quả đấy các bạn này. Đây, các bạn thấy chưa, mình cũng để tiến như thế này, không dịch ra giữa, để nhận cái lượng nhiệt lượng nó rộng ở bên kia để chúng ta dễ so sánh. Cà phê đẩy ra nó bị bọt các bạn ạ. Đấy. Mình chưa hiểu vì sao mà cái ấm này khi cà phê đẩy ra là nó cũng tạo thành một cái dòng chảy giống như cái ấm chính hãng lúc này, và nó cứ thổi bong bóng như thế này, mặc dù nước ở dưới con rất là nhiều. Cái ấm chính hãng thì cà phê nó tuôn ra đều nhau, nó không có cái kiểu bọt hai bên như thế này. Nếu như chúng ta mà tăng cái nhiệt lượng lên á, tăng công suất bếp lên thì nó sẽ đầy vắng ra ngoài. Đẩy lên cũng rất là chậm các bạn ạ. Cà phê đẩy lên cũng chậm hơn so với cái ấm chính hãng lúc này. Đun lâu hơn, cà phê đẩy lên lâu hơn. Nếu như chúng ta đẩy lên lâu quá thì nó cũng sẽ bị đắng cà phê các bạn. Rồi để cho nó nhanh thì mình sẽ cho cái ấm ra giữa đi. Đấy, cho ấm ra giữa thì nó văng ra ngoài đấy các bạn này. Đây các bạn thấy chưa, cái ấm này nó hơi khó chịu một chút. Tuy nhiên giá rẻ thì chúng ta nên chấp nhận. Đậy nắp lại để khỏi văng
ra ngoài, cà phê văng ra ướt ra đây rồi này. Bình thường mình đậy nắp lại nhưng ở đấy mình mở ra để quay cho các bạn xem. Đấy, như thế là hết được đấy các bạn nhé. Khi nào nó không khí nó lên nhiều thì nó đã hết được ở phía dưới rồi, chúng ta pha xong. Mình sử dụng một thời gian dài thì mình nhận thấy là chất lượng cà phê của cái ấm chính hãng này pha ra nó ngon hơn một chút so với cái ấm giá rẻ, và độ ổn định nó sẽ tốt hơn. Gia đình thì chúng ta nên mua cái ấm 3 cục các bạn ạ, giống như mình mua đây là vừa. Chất lượng cà phê nó khác nhau các bạn ạ, khác nhau một chút thôi. Ở bên này ngọt hơn, bên này cũng thì đậm đa hơn, đắng hơn một chút. Bây giờ mình sẽ rót hết lượng cà phê trong hai ấm đá nhá, để xem cái phần đẩy của ấm, phần thân trên của ấm á là như thế nào, xem có cái cành cà phê không. Đây là cái ấm chính hãng, nó còn một chút, nó bị đẩy lên một chút xíu cái cành cà phê, đấy là những cái hạt quả mịn. Đối với cái ấm hàng giá rẻ thì cành cà phê đầy lên nhiều hơn một chút. Tuy nhiên nó sẽ được khắc phục khi chúng ta sử dụng cái máy sấy chuyên cho cà phê. Cái máy sấy của mình thì máy sấy giá rẻ, cho nên là một số hạt cà phê nó mịn quá thì nó sẽ đầy lên trên này, tuy nhiên là nó không đáng kể. Sau này mình sẽ thấy cái lưỡi lọc ở phía trên của cái ấm hàng giá rẻ này để hạn chế cái lượng bột cà phê đầy lên trên. Sau khi pha xong thì mình tháo ra thì quay cho các bạn xem luôn đây này. Hơi khó nhìn. Bên này nở ít hơn một chút. Vừa rồi mình so sánh giữa hai ấm. Nếu bạn nào quan tâm thêm thì vào phần mô tả video đọc cái bài viết của mình. Và cần mua ấm thì các bạn cùng vào đường link liên kết ở trong đây, mình để trong cho các bạn tham khảo. Nếu các bạn có điều kiện thì nên mua cái ấm này, mà chúng ta chưa có điều kiện thì chúng ta mua cái ấm này cũng được. Cái chất lượng pha cà phê nó ổn định, nó ngon hơn so với pha phin, và nó sẽ tiết kiệm hơn so với pha phin. Chào các bạn nhé, cảm ơn các bạn đã xem video. Tám mươi 6 độ C, 87 độ C là cùng như lúc này.